Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Quỷ Lệ tiến vào trung tâm đầm lầy đã gặp phải một cái cây cổ thụ. Men theo thân cây lên đến ngọn, hắn phát hiện 4 chữ Thiên Đế Bảo Khố trên tảng đá bị dây leo quấn quanh. Không chỉ có hắn phát hiện ra nơi này, cách đó không xa, phía biển hoa rực rỡ, Lục Tuyết Kỳ cũng đã có mặt. Nhìn thấy thân ảnh yểu điệu màu trắng đứng giữa biển hoa, Quỷ Lệ bỗng xôn xao trong lòng, cảm giác khó tả. Gió thổi qua, vô số hoa tươi đồng thời lay động, nháy mắt sau, cả hai đã đứng đối diện nhau. Lục Tuyết Kỳ mặt không biểu tình, lặng yên đối diện nhìn Quỷ Lệ. Mục quang Quỷ Lệ nhìn về phía thạch môn cao cao phía sau Lục Tuyết Kỳ, đột nhiên cười nói, đây chính là nơi chúng ta muốn tìm sao? Lục Tuyết Kỳ đứng trước thạch môn, không cười, cũng chẳng nói, sắc diện lộ vài nét nhợt nhạt, chẳng biết trong lòng nàng đang nghĩ gì. Quỷ Lệ chậm chậm bước tới, miệng từ từ thốt ra, ta muốn vật ở bên trong. Nghe vậy, Lục Tuyết Kỳ từ từ ngẩng đầu, sắc mặt nhợt nhạt như xương, nhìn phảng phất như Cửu Thiên tiên tử, chẳng thêm hương khói nhân gian. Lúc đó nàng cất tiếng, thanh diễm vô phương nhưng cũng lạnh thấu xương. Ta không thể để dị bảo này lọt vào tay ma giáo. Quỷ Lệ nhìn nàng sâu lắng. Nữ tử ấy vẫn mỹ lệ thanh lãnh như ngày nào, năm tháng chẳng hề để lại dấu vết gì trên người nàng, nhưng còn trong lòng thì sao? Hắn đã thay đổi, thì sâu thẳm trong lòng nữ tử này có thể cũng biến đổi rồi chăng? Hắn đột nhiên mỉm cười, nhưng trên gương mặt đang cười, ánh mắt dần dần lạnh lẽo. Hắn vừa cười vừa thốt, phải chăng chắc chắn rằng nếu ta lấy được dị bảo chưa biết là gì này, tương lai sẽ lại lấy mạng nhiều người. Lục Tuyết Kỳ khẽ khẽ rung động thân hình, nhìn chăm chăm vào nam tử phía trước, chẳng nói tiếng nào, tay đang cầm thiên gia nắm chặt hơn một chút. Ánh mắt Quỷ Lệ dừng lại, trong mắt như có sắc hồng mờ mờ ánh lên, trầm giọng nói, ta không muốn cùng nàng động thủ, xin nàng tránh ra. Lục Tuyết Kỳ nhìn thẳng vào mắt hắn, chẳng có chút ý định tránh lui, từ từ nói, người bước qua xác ta rồi muốn làm gì thì làm. Ánh hồng trong mắt Quỷ Lệ rực lên, hắn phi thân vụt tới, quanh người vầng sáng huyền thanh chói lọi bộc phát ra. Lục Tuyết Kỳ sắc mặt lạnh như xương lên tiếng, người đã vào ma đạo thì sao còn phải dùng đạo pháp Thanh Vân môn? Quỷ Lệ đứng giữa không trung, Phệ huyết châu tại đầu phệ hồn hồng quang đại thịnh, trong mắt hắn cũng cùng một sắc hồng tươi, sắc khí ngùn ngụt, nói như thét. Thanh Vân đạo pháp thì sao? Ma giáo tà thuật thì sao? Ta cũng chỉ dùng để sát nhân đoạt mệnh, còn ngươi thế nào? Trong tiếng thét, ánh hồng quang đó hòa vào với thanh quang, từ trên đánh xuống, ánh mắt Lục Tuyết Kỳ thoáng qua một sắc giận, nửa phân cũng chẳng lùi. Thiên gia thần kiếm đưa lên không trực tiếp nghênh địch, một tiếng vang lớn, Quỷ Lệ thân hình bắn lên, Lục Tuyết Kỳ đứng trên cành cây, không thể tự chủ phải lùi lại vài bước, sắc mặt cũng trắng bệch, nhưng chỉ thấy nữ tử thanh lãnh, nhíu mày, thân hình theo kiếm bay lên, giữa vầng kiếm quang, nàng thật diễm lệ vô cùng. Sau một đòn va chạm, Lục Tuyết Kỳ lên tiếng, 10 năm trước ta là kẻ bại, 10 năm sau ta lại thỉnh giáo ngươi, kẻ duy nhất hiện nay tu tập chân pháp ba nhà Phật, đạo, ma. Quỷ Lệ cười lớn nói, ngươi nhớ lầm rồi. Tuy nói nhưng hắn chẳng hề chần chừ, phệ hồn phía trước đột nhiên xoay tròn, tay trái liên tục vẽ đổ quyết kỳ dị, nháy mắt trước mặt xuất hiện thái cực đồ án thanh quang chói mắt, chính là Thanh Vân môn Chánh tông pháp thuật thái cực huyền thanh đạo. Lục Tuyết Kỳ nhìn thấy, sắc mặt càng lạnh, thiên gia thần kiếm mang đại thịnh hướng về phía Quỷ Lệ đánh tới. Ngay khi hai đòn công kích va chạm, cả hai bị đánh lui ra sau. Quỷ Lệ hắng giọng, nhìn Lục Tuyết Kỳ trong mắt hơi thoáng lên vẻ khâm phục, nhưng lập tức bị hồng quang che phủ. Hắn lên tiếng, quả nhiên lợi hại, chỉ với thời gian 10 năm, người đã có thể đột phá thượng thanh cảnh giới, chỉ sợ Thanh Diệp tổ sư năm nào cũng chẳng được như vậy. Hai người đối diện nhìn nhau, nhãn quang dần dần sáng lên. Ngay lúc này, đột nhiên có một tiếng giống cực kỳ lớn truyền lên từ trong mê vụ. Tiếng giống hung ác kinh khủng như vậy, cả tu hành như Quỷ Lệ và Lục Tuyết Kỳ cũng phải cảm thấy hơi chóng mặt. Tựa hồ cùng lúc, thân cây dưới chân đột nhiên kịch liệt chấn động. Không lâu sau, khi những người còn lại của hai phe chính đạo và ma giáo tụ tập lại, thì con quái vật to lớn lúc trước tấn công mọi người cũng liền xuất hiện. Lúc này, không có mê vụ che khuất tầm nhìn, nên Quỷ Lệ liền lập tức nhận ra con quái thú khổng lồ trước mắt chính là Hắc Thủy Huyền Xà trong truyền thuyết. Rốt cuộc, ai nấy đều đoán được Hắc Thủy Huyền Xà cũng vì bảo vật mà tới. Nhìn thân ảnh khổng lồ đang tiến lại gần, Quỷ Lệ hướng phía Lục Tuyết Kỳ lên tiếng, tạm thời chúng ta hợp tác đối phó con quái thú này có được không? Đến đây thì cũng hết tập 34 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.